Đàm Liên Tịnh Giả là một tu sĩ cao niên trong Phật giáo Hòa Hảo, một hành giả chuyên hành trì pháp môn tịnh độ và rất nhiệt tình truyền bá Phật Pháp từ nhiều thập niên trên nhiều hình thức: giảng luận, sáng tác, băng, đĩa, vân vân. Khi cụ vừa tròn 19 tuổi thì đã phát cái chí nguyện xuất trần cầu tu giải thoát. Thọ trường chay, mỗi ngày dùng một bữa cơm, tự nguyện sống độc thân. Nay đã 74 tuổi đời, 53 tuổi đạo, mà sức khỏe vẫn bình thường. Cụ Đàm có một chiều sâu tu tập, có một chiều rộng hiểu biết giáo môn. Am tường chân kinh thánh kệ nhiệm màu của Huỳnh Phật Sư truyền dạy trong giáo lý Phật giáo Hòa Hảo. Cụ Đàm là một môn nhân đệ tử trung liệt, thuần túy theo Phật giáo Hòa Hảo, một dạ tôn thờ Huỳnh Phật Sư tôn kính. Trọn đời sống trong tư thế lạc đạo an bần, xả thân tu tịnh trong những mái thảo am đạm bạc. Từ năm 1964 đến 1975, cụ Đàm từng là giảng huấn trung ương Phật giáo Hòa Hảo, mở khóa đào tạo giảng viên truyền bá giáo lý Phật giáo Hòa Hảo cho hiện tại và tương lai. Sau 1975, dù phải gặp nhiều thử thách cam go, cụ vẫn một dạ tu hành giải thoát theo tịnh độ môn và không ngớt khuyến tu tịnh độ. Nay, nhân duyên đưa đến, cụ Đàm hoan hỷ tiếp xúc khách bạn sen, trao đổi cùng nhau để gọi là dìu dắt lẫn nhau trên con đường đạo đức. Với luận án hôm nay là Tây Phương Yếu Chỉ. Phật Pháp khai thông, khổ hải trùng trùng tâm bất khi. Trần duyên bế tắc liên đài, điệp điệp đạo vô cùng. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch Huỳnh Phật Sư, xin Ngài hỷ tâm gia bị cho Đàm Liên đệ tử được viên mãn Phật sự. Nam mô A Di Đà Phật. Thưa quý vị, nếu Đức Thích Ca Mâu Ni Phật xưa kia chỉ vì khai thị chúng sanh được vào tri kiến của Phật, hầu được thành Phật cũng như Ngài, thì hôm nay Đức Huỳnh Giáo Chủ cũng chỉ vì chúng sanh mà hóa hiện trong cõi trần gian để dìu nhân sanh khỏi chốn mê lầm, bờ giác ngạn kiên tâm lần bước tới. Thế nên sau khi tuyên bố khai đạo Phật giáo Hòa Hảo,
Ngài cả quyết khai ngọn đuốc từ bi chí thiện, tìm con lành dắt lại Phật đường. Từ khi khai đạo Phật giáo Hòa Hảo, Ngài luôn luôn tay trống miệng kèn để giác thiện tính chấn hưng nền Phật giáo. Và Ngài đại thể nguyện rằng nếu chừng nào khai thông nền đại đạo, đuốc từ bi rọi khắp cả nhân gian, bể trầm luân khô cạn sáu đàn, tăng sĩ mới trở về nơi thanh tịnh. Thưa quý vị, từ nơi tâm đại hùng, đại lực, đại bi, đại dũng, đại trí mà Đức Thầy thành công trong công việc lập đạo và hóa đạo. Từ khai sáng Phật giáo Hòa Hảo 1939 đến ngày vắng mặt 1947, chỉ trong thời gian chưa đầy 8 năm, thế mà Ngài cảm hóa được hơn 1 triệu tín đồ ngoan đạo. Đến năm 1975, con số tín đồ Phật giáo Hòa Hảo đến non 4 triệu người. Và nay 2009, con số Phật giáo Hòa Hảo đến gần 6 triệu người. Và đặc biệt mà chúng ta cần phải hiểu đó là Phật giáo Hòa Hảo ngày nay có mặt rải rác khắp nơi trên trái đất, từ Đông, Tây, Mỹ, Úc, nơi nào, chốn nào cũng có tín đồ Phật giáo Hòa Hảo sinh hoạt, tu tập và truyền bá đạo màu của Đức Huỳnh Giáo Chủ. Đạo Phật giáo Hòa Hảo nay vừa đủ 70 tuổi. Nếu đem 70 tuổi đạo Phật giáo Hòa Hảo so lại với trên 2.500 năm Phật giáo do Thích Ca Mâu Ni khai sáng tại Ấn Độ, thì Phật giáo Hòa Hảo vẫn còn là trẻ trung mơn mởn. Thế mà được truyền bá khắp trên trái đất như đã nói trên, thì chúng ta thấy rằng đó là do nơi tâm đại bi, đại trí, đại hùng, đại lực của Huỳnh Phật Sư và các môn nhân đệ tử của Ngài. Trở về Thích Ca Mâu Ni Phật, ta thấy sau khi Đức Phật vào Niết Bàn, sau đó 500 năm thì Phật giáo mới truyền sang đến đất nước ta. Như vậy, nếu nhìn trở lại thì ta thấy Phật giáo Hòa Hảo chỉ có chưa đầy 1 thế kỷ mà truyền bá khắp mọi nơi. Đó là khởi điểm cho tiến trình khắp thế giới liên dây Hòa Hảo mà Huỳnh Phật Sư đã dự án cái con đường truyền bá cứu đời của Ngài. Thưa quý vị, sanh được làm người là khó, gặp được Phật Pháp là khó.
phát tâm tu cầu giải thoát là khó. Hôm nay quý vị đã có hội đủ 3 điều khó đó. Tưởng chừng đã có nhiều thiện căn phúc đức ở nơi trong những tiền kiếp ngày nay mới được như vậy. Hôm nay duyên lành đưa đến, quý vị đến thăm viếng Đàm Liên này, đó cũng là một việc làm rất hy hữu. Thưa quý vị, nếu thánh nhân bảo hòa giả tương thân, hảo giả tương trợ, thì quý vị có mặt hiện diện hôm nay đã thể hiện được cái tinh thần, cái bản chất hòa hảo trong Phật giáo hòa hảo mà Huỳnh Phật Sư đã truyền dạy cho chúng ta. Sự gặp gỡ này tưởng chừng chúng ta cũng nên trao đổi cùng nhau, chia sẻ cho nhau trên con đường về bến giác. Đó là chúng ta cần phải tham khảo, bàn luận để tìm chân lý của Đức Thầy, hầu trao đổi cho nhau, chia sẻ cùng nhau để tay em nắm tay anh nắm tay Phật, đồng cùng tiến bước qua bờ bên kia. Nước Tiền Giang ngọt ngào mát dịu, trăng trong ngần phản chiếu hồ thánh. Nhớ ơn đắp lũy xây thành, nhớ ơn khai ngộ lòng thanh tịnh lòng. A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Thưa cụ, chúng con là hàng sơ tâm học Phật cầu đạo giải thoát. Trong giáo lý Phật giáo hòa hảo, Đức Thầy truyền dạy nhiều pháp tu hành đến vô lượng. Kẻ sơ tâm chúng con chưa biết phải hành trì theo pháp nào, môn nào để được hợp cơ đúng lý, thẳng tắc, dễ mau, bảo đảm chỉ trong một kiếp hiện tại hành trì mà được giải thoát ra ngoài tam giới, dứt nẻo luân hồi, đời sau khỏi rơi vào bào thai mẹ. Xin cụ hoan hỷ khai thị cho chúng con. Nam mô A Di Đà Phật. Thưa chư đạo hữu, chúng ta đang sống trong chính pháp của Đức Huỳnh Giáo Chủ. Hẳn nhiên giáo lý của Ngài có đến vô lượng, thì chúng ta tu pháp môn nào cũng được kết quả cả. Nhưng tùy trình độ căn cơ của mỗi người, tùy nơi sở thích mỗi người, mà chúng ta có thể chọn lọc cái pháp môn vừa với khả năng, vừa với trình độ, vừa với ước muốn của mình mà tu tập. Nhưng nếu ta suy về thời tiết, nghĩ đến cái trình độ của chúng sanh, thì nay đó đã đến cái thời cùng cơ tận pháp của lịch sử loài người. Trình độ căn cơ của chúng sanh phần đông là thiển bạc, huệ cạn, tình sâu, đức sơ, nghiệp nặng. Nếu y theo giáo môn hoàn toàn nương vào nơi từ lực mà tu hành thì rất là khó vậy. Vì có một phương tiện đặc biệt, một pháp yếu tối cần, một lối tu giải thoát được bảo đảm mau nhất, giản tiện nhất, cao siêu nhất, và chắc chắn là trong hiện kiếp ta sẽ được ra ngoài tam giới
dứt nẻo luân hồi. Đó là pháp môn tịnh độ. Pháp môn tịnh độ trong giáo lý Phật giáo hảo, Đức Huỳnh giáo chủ chỉ dạy nhiều nơi. Nơi nào Ngài cũng có khuyến tu tịnh độ, mà đặc biệt hơn hết là quyển khuyến thiện. Khuyến thiện thường được coi là chân kinh tịnh độ, vì trong đó Ngài chỉ dạy tỏ tường về yếu pháp tịnh độ tông. Như đã viết, môn tịnh độ là phương cứu cánh, ráng phụng hành kẻo phụ Phật xưa. Và để nói lên tông yếu huyết mạch của pháp môn tịnh độ, Ngài viết: trong vũ trụ khắp cùng vạn vật, dầu tiên phàm ma quỷ súc sanh, cứ nhất tâm tín nguyện phụng hành, được cứu cánh về nơi an dưỡng. Chỉ một kiếp Tây phương hồi hướng, thoát mê đồ dứt cuộc luân hồi. Thưa quý vị, pháp môn tịnh độ, hành giả chỉ cần nương theo 3 điều căn bản thiết yếu mà tu tập, thì chắc chắn được kết quả giải thoát ra ngoài tam giới, nhập vào pháp giới Di Đà để ta thẳng đến thành Phật. 3 điều thiết yếu đó là tín tâm bất thối, nguyện lực bất thối và trì danh bất thối. Hành giả tịnh độ tông không luận là dứt nghiệp hay chưa dứt nghiệp, không luận là còn vô minh hay là dứt vô minh, không luận tội hay là không tội, không luận trí thức hay là ngu muội, cũng không luận là cái hạng người thượng lưu hay là hạng người hạ liệt, mà chỉ nói ngay ở chỗ là hành giả tịnh độ cần phải có tín nguyện với trì danh. Tín tức là phải tin bản nguyện Đức Phật A Di Đà. Ngài nguyện tiếp dẫn ta nhất định là không bao giờ ngoa dối. Phải tin ở Phật tánh cố hữu của ta. Tâm ta là Phật, tâm ta làm Phật. Ta hằng niệm Phật tức là ta sẽ thành Phật. Tin lời Đức Thích Ca Mâu Ni giới thiệu giáo hóa môn tịnh độ là môn tịnh độ nhiệm màu siêu thoát tất cả chúng sanh trong 3 căn cửu giới. Tất cả chúng sanh đều được Đức Phật ở Di Đà tế độ ra khỏi dòng sanh tử về pháp giới của Ngài. Tin chắc rằng ta hiện tại tạo nhân tín nguyện niệm Phật thì ta sẽ được hưởng cái quả vãng sanh. Tin rằng hiện tại ta thường niệm Di Đà là ta được hưởng cái quả chánh giác. Đó là đức tin vững chãi mà người Phật tử Tịnh Độ Tông không thể đổ dời. Và thứ nhì là hành giả tịnh độ sau khi đã tin rồi thì phải phát cái chí nguyện sinh sống cõi Tây Phương. Phải tin chắc rằng cõi tịnh độ thực có, không phải là một cảnh giới trừu tượng, không phải là một chuyện huyền thoại, không phải là một chuyện là ngụ ngôn, mà cõi cực lạc là do Đức Phật A Di Đà trang nghiêm bằng công đức mà Đức Thích Ca Mâu Ni Phật Ngài đã chỉ dạy tỏ tường. Ngài khuyên tất cả chúng sanh hãy cầu sanh về cõi cực lạc thế giới. Sau khi đã thiết lập tín nguyện đâu đó vững chãi rồi thì hành giả bắt đầu niệm Nam Mô Di Đà Phật. Nam Mô Di Đà Phật cho gắn gỗ phát huy cái thánh hiệu Nam Mô Di Đà Phật cho đến khi nào được thuần thục, được nhất
tâm thì ngay hiện tại được chứng đắc cái cảnh giới duy tâm tịnh độ. Bằng như không chứng đắc cảnh giới duy tâm tịnh độ thì cũng được Đức Phật A Di Đà tiếp dẫn về cõi Tây Phương cực lạc của Ngài để được lên ngôi bất thối, và để được dự vào nơi cái địa vị nhất sanh thành Phật. Nghĩa là khi về cực lạc rồi, những hành giả đó thường là được bất thối chuyển, thân cận Đức Phật A Di Đà, thường học diệu pháp mà do Đức Phật A Di Đà giáo hóa, cho đến khi nào đủ nhân duyên thì Ngài bổ nhiệm ta đi vào nơi các cảnh đau khổ của chúng sanh, mà các thế giới đó nhiều như các sông Hằng đang cầu mong Đức Phật A Di Đà phái người về đó để giáo hóa. Khi mà chúng ta thành duyên thượng thiện nhân bên cõi cực lạc thì bây giờ chúng ta sẽ có một ngày nào đó được Phật A Di Đà phái chúng ta đi vào nơi cái cảnh khổ để mà giáo hóa chúng sanh, rồi chúng ta sẽ thành Phật như Đức Thích Ca Mâu Ni Phật đã thành. Vậy thì pháp môn tịnh độ là con đường duy nhất, con đường thẳng tắc nhất, bảo đảm chỉ hành trì trong một kiếp mà ra ngoài tam giới, dứt nẻo luân hồi, đời đời gần Phật, và thẳng đến vô sanh bất thối và được nhất sanh thành Phật. Thì đây là một con đường duy nhất, không có một con đường nào khác hơn. Đức Thầy luôn luôn nhắc nhở chúng ta chỉ một kiếp Tây Phương hồi hướng, thoát mê đồ, dứt cuộc luân hồi. Nếu nay chúng ta có tín nguyện và trì danh sâu thiết thì nhất định về sau sẽ được giải thoát thành Phật, đó là không thể đổ dời. Tất cả chúng ta nếu tin Huỳnh Phật Sư thì chúng ta sẽ không bao giờ còn rơi trong bào thai mẹ ở tương lai, nếu chúng ta phải thực hành đúng pháp môn tịnh độ. A Di Đà Phật. Thưa cụ, xin cụ phân giải tỏ tường về sự khó dễ, chậm mau hai pháp thiền và tịnh để chúng con chọn lấy tu hành. Thiền, tịnh, luật, mật trong giáo môn Phật giáo Hòa Hảo đều có được Huỳnh Phật Sư chỉ dạy tỏ tường. Thông dụng hơn hết là thiền tông và tịnh độ tông. Thiền chủ trương hoàn toàn tự lực, tự mình quét sạch vô minh và phiền não để rồi chứng vào nơi thanh tịnh niết bàn. Tịnh chủ trương Phật lực, hành giả dùng cái tâm tín nguyện trì danh cho sâu cho thiết là ra ngoài tam giới. Thiền trước nhất hành giả phải có cái tâm buông ngã, rồi quán tu về tứ đế viên sanh, biết đời là khổ, tìm hiểu nguyên nhân của sự khổ, thấy được là nguồn gốc sự khổ do nơi hoặc nghiệp vô minh, và biết được pháp tu hành đó là phải dùng hai môn chỉ và quán, tức là định huệ. Dùng hai môn định huệ quét sạch được hai lớp hoặc nghiệp, đó là kiến hoặc và tư hoặc. Hai lớp hoặc nghiệp này kết tụ thành thập sự phiền não, đó là 10 món phiền não căn bản mà hành giả ở nơi thiền phải quét sạch, là tham, sân, si, mạng, nghi, thân kiến, biên kiến, kiến thủ, giới cấm thủ và tà kiến. Đó là 10 món phiền não mà nếu hành giả còn sót lại tí ti thì không thể nào giải thoát, mà phải chấp nhận trôi dạt lên đên trong dòng suối sanh tử luân hồi. Nhưng đây chỉ là thiền của nhị thừa, chưa nói đến thiền của Bồ Tát, mà cũng chưa nói đến cái cao đỉnh hơn là thiền của Như Lai. Đức Thầy chỉ dạy hành giả muốn tu thiền là trước hết phải biết dung minh, hành, thức, danh sắc, lục nhập, xúc động, thọ cảm, ái, thủ, hữu, sanh và lão tử.
Đó là nguyên nhân của sanh tử luân hồi. Rồi dùng các phương tiện pháp mà tu là phải tìm con đường bát chánh đạo của Phật mà đi, giữ tâm thanh tịnh, làm việc nhân từ, không lòng hờn giận, chẳng dạ ghét ganh, chuyên tâm niệm Phật, giúp thế độ đời, và đừng chứa điều phiền não, để bụng tham lam ích kỷ, gây mối thiện duyên, lần lần trí huệ mở mang cõi lòng sáng suốt, thì màn vô minh sẽ bị diệt mất. Vô minh diệt tức là hành thức danh sắc lục nhập xúc động thọ cảm ái thủ hữu đều bị tiệt diệt, tức là ta giải thoát vào cảnh niết bàn vậy. Ở đây hành giả không được ỷ lại vào nơi bên ngoài, mà phải dùng nơi định huệ để phá tan được phiền não của kiến tư hoặc trần sa hoặc, để vào nơi thanh tịnh niết bàn của nhị thừa. Đến thiền đại thừa thì hành giả phải phát đại bồ đề tâm, quân tu lục độ tứ vô lượng tâm và vạn hạnh của Bồ Tát. Đó là thập hạnh, thập nguyện, thập tính, thập hồi hướng, thập địa nhiên hậu được vào đẳng giác Bồ Tát. Cái công hạnh này phải trải dài vô số kiếp. Có những vị Bồ Tát bảo rằng cái con đường này đến 3 A Tăng Kỳ. Có những vị thì bảo rằng một dạng đại kiếp. Và chúng ta thấy sao thảm dường nào? 3 A Tăng Kỳ, một dạng đại kiếp tương đương, nhưng một dạng đại kiếp ta có thể hiểu là 16.800.000 năm khi mà một đại kiếp. Mà một dạng đại kiếp thì nó là bao nhiêu? Một đại kiếp 16.800.000 năm, nhưng mà một dạng đại kiếp thì con đường sao thẳm biết chừng nào, phải không quý vị? Phải khó không? Cái này khó lắm. Nhưng mà hoặc nghiệp vô minh nếu còn sót lại tí ti thì chúng ta phải chấp nhận tử sanh, sanh tử trong suối luân hồi, không khi nào thoát được. Đức Thầy dạy ta có lục độ, có tứ lượng tâm và có các pháp hành trì về môn tịnh độ. Nhưng mà ở đây đó, chúng tôi chỉ nói cái con đường thiền tông để cho quý vị thấy rõ, rồi chút lát đây chúng tôi sẽ đưa ra con đường tu tịnh độ. Thưa quý vị, cái hay bậc nhất của các vị Bồ Tát là quân tu vạn hạnh mà lìa 4 tướng và tuyệt đại 6 trần. Nghĩa là Bồ Tát thì không còn dính líu một mãi may ngã vào pháp. Vì ngã vào pháp, Bồ Tát nhìn thấy nó là không, là vô tướng, là vô tác. Cho nên các ngài không bao giờ còn giữ lại bất cứ luật pháp gì, dầu là Phật pháp hay thế gian pháp gì cũng thế. Đây là con đường tu thiền rất là khó, rất là lâu. Nếu hạng sơ căn thì không thể nào đi con đường ấy đặng. Về pháp môn tịnh độ là hành giả nương vào nơi Phật lực, lấy tính nguyện trì danh mà ra ngoài tam giới. Đặc biệt là phải tin bản nguyện Đức Phật A Di Đà, phải tin sự tiếp dẫn của Ngài, và phải hướng cầu về cõi cực lạc. Khi đã có thiết lập tín nguyện sâu thiết, bây giờ hành giả bắt đầu phát huy cái câu Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, mãi mãi và mãi mãi như vậy. Niệm Phật cho đến khi nào được thuần thục, tức là được chứng chân tịnh độ hiện tiền. Bằng như chưa được thuần thục thì cũng được Đức Phật A Di Đà tiếp dẫn giảng sanh về cõi cực lạc. Thiền là phải dứt trừ hoặc nghiệp vô minh, tịnh độ
dạy dùng tín nguyện trì danh mà ra ngoài tam giới. Tịnh độ không luận là còn hoặc nghiệp hay là dứt hoặc nghiệp, mà luận ở chỗ hành giả có tín nguyện với trì danh. Nếu đã có tín nguyện trì danh thật sâu thật thiết, thì bây giờ hành giả được Đức Phật A Di Đà nhiếp thọ về cõi Cực Lạc Tây Phương. Khi về Cực Lạc Tây Phương thì hành giả đó dầu cho là cái hạng người thấp ở nơi hạ phẩm đi chăng, thì cũng bằng cái địa vị của cái vị Bồ Tát Đệ Bát Địa ở cõi trần gian này. Thì quý vị thấy, huống chi là những người về Cực Lạc mà ở trên hàng thượng thượng phẩm. Hàng thượng thượng phẩm thì đương nhiên là vị Bồ Tát bất thối ở trần gian, và về Cực Lạc là một vị Bồ Tát sẽ được bổ xứ đi giáo hóa chúng sanh. Tu các môn khác như thiền thì phải trải qua đời này đời nọ. Pháp môn tịnh độ là bảo đảm chỉ có một kiếp nhỏ của chúng ta đây là được ra ngoài tam giới, dứt nẻo luân hồi. Chỉ một kiếp Tây Phương hồi hướng, thoát mê đồ, dứt cuộc luân hồi. Thì quý vị thấy cái màu nhiệm, cái đặc biệt của tịnh độ là thế nào. Như vậy thiền rất là khó tu, vì phải tận trừ hoặc nghiệp vô minh. Tịnh rất dễ tu, là nương tín nguyện trì danh. Thiền phải trải qua nhiều thiên kiếp, tịnh độ thì chỉ bảo đảm một kiếp trong hiện tại. Thiền là phải đợi chọn lọc cái người thượng lưu trí thức. Tịnh thì nhiếp cả ba căn, độ chúng sanh trong cửu giới. Thế là trong thời kỳ mạt pháp này, chúng sanh phần nhiều nghiệp nặng, tâm tạp, trí kém, tình dày, thì chúng ta con đường tu thiền ắt là khó thoát qua biển khổ. Chỉ nương vào tịnh độ là Phật lực môn, là nương theo bản nguyện Đức Phật Di Đà mà chúng ta ra ngoài tam giới một cách mới bảo đảm. A Di Đà Phật. Thưa cụ, tại sao pháp môn tịnh độ trong kinh bảo là nan tính chi pháp? Thưa đạo hữu, cái câu nan tính chi pháp thì trong kinh Di Đà nó có nói đó, thì có nghĩa là pháp môn rất khó tin. Nhưng tại sao tịnh độ từ kim ngôn Đức Phật thuyết mà lại là khó tin? Chúng ta thấy như thế này. Cái thứ nhất á, các cái môn tu tập hành giả phải diệt trừ hoàn toàn cho sạch cái kiến tư hoặc thì mới được gọi là giải thoát. Riêng về tịnh độ thì không luận có diệt trừ được cái kiến tư hoặc hay không diệt trừ kiến tư hoặc, miễn là hành giả có tín nguyện trì danh cho sâu cho thiết, tức là được giải thoát ngoài tam giới. Lại nữa, các môn khác thì chỉ dạy phải hành nhiều pháp, như là lục độ, như là tứ lượng tâm, như là thập nguyện thập hạnh vân vân. Nhưng mà tịnh độ chỉ dạy là hành giả chỉ cần có niệm Nam Mô A Di Đà Phật, tức là được thoát khỏi luân hồi. Hơn nữa, cái pháp môn tịnh độ là cái pháp mà chính xưa kia các bậc thanh văn A-la-hán, Bồ Tát cũng không ai biết để hỏi, mà Đức Như Lai tự Ngài nói đó là cái bí áo của cái kinh Hoa Nghiêm và cốt tỷ Pháp Hoa và tâm tâm của chư Phật Vạn Hạnh Bồ Tát. Cho nên không ai biết để mà thưa hỏi, vì đây là trái tim của Phật, vì đây là cái pháp bí mật của Phật, mà Đức Phật vì triệt để thương chúng sanh cho nên Ngài mới tuyên ra pháp môn tịnh độ. Cho nên hàng trí thức kém như hàng thanh văn viên giác thì không thể tin tịnh độ. Các vị Bồ Tát thì đã tin rồi,
Như vậy thì pháp môn tịnh độ là phương pháp rất khó tin. Cái đặc biệt mà tôi xin nói lại cho đạo hữu được biết rõ là cái chủ trương tịnh độ là không luận cái kiến tư hoặc có diệt trừ hay không diệt trừ, không luận là cái người đó phước đức hay là nhiều tội ác, cũng không luận cái người đó là cái hạng người trí thức hay là cái hạng người là tối tâm, cũng không luận là cái hạng đó là hạng giàu sang quyền quý ha, là cái hạng là cùng đinh nô bọc. Nói chung là môn tịnh độ là không luận loài người hay là loài vật, kể cả đến loài hàm thức mà cũng vẫn tu, và Bồ Tát cũng vẫn tu. Cho nên trên thì độ được 3 hàng thánh, tức là Bồ Tát, Duyên Giác, Thanh Văn. Dưới thì độ 6 cõi phàm là trời, người, Atula, nhân, súc sanh, ngạ quỷ, địa ngục. Đó. Như vậy thì chúng ta thấy rằng là cái phương pháp này rất khó tin. Chỉ có Bồ Tát thì mới có thể tin, vì là các ngài có cái trí tuệ sáng suốt. Và chỉ có thể là hàng ngu phu ngu phụ thì dễ tin. Tại sao thế? Tại vì hàng ngu phu ngu phụ vì tự biết mình là trí thức kém quá, cho nên nương vào nơi cái trí sáng của những bậc thiện trí thức mà tin. Vì có cái hạng lừng chừng, có nhiều kinh điển nhưng mà thiếu thiện căn phúc đức thì không thể tin được. Cho nên trong kinh gọi là tịnh độ là nan tính chi pháp, pháp môn rất khó tin. Xin nhắc lần thứ 3 nữa là các pháp tu thì chủ trương phải tận trừ vô minh hoặc nghiệp mới nói ra ngoài tam giới. Mà tịnh độ thì không luận là có trừ được hoặc nghiệp hay là không trừ. Nhưng mà chỉ thị của tịnh độ là tính nguyện trì danh cho sâu cho thiết, tức là được ra ngoài tam giới. Là gì? Nương vào nơi bản nguyện Đức Phật ở Di Đà. Cho nên Đức Thầy dạy nè: dầu tiên phàm ma quỷ súc sanh, cứ nhất tâm tính nguyện phụng hành, được cứu cánh về nơi an dưỡng. Chỉ một kiếp Tây phương hồi hướng, thoát mê đồ dứt cuộc luân hồi. Còn thiền thì Ngài dạy, ta nghe lần nữa để ta thấy nó khó hay là nó dễ. Giữ tấm lòng bất động như như, cho hồn linh yên lặng an cư, thì mới được quần nguyên phản bổn. Cái này quý vị thấy khó không? Bất động như như, cho hồn linh yên lặng an cư thì mới được quần nguyên phản bổn. Thay vì tính nguyện hạnh cho sâu cho thiết thì một kiếp sẽ được vãng sanh về cực lạc giải thoát. A Di Đà Phật. Thưa cụ, người xuất gia, người tại gia đồng thời niệm Phật, hai người ấy công đức thế nào? Công đức hai người đó bằng nhau, không hơn không kém. Tại sao thế? Người xuất gia thì người ta giữ giới, người ta ăn chay, người ta không gần đàn bà, người ta có nhiều cái oai nghi, cái tế hạnh. Người cư sĩ thì không có thể trường chay, không thể giữ giới và thường gần đàn bà, hay là không có oai nghi tế hạnh. Niệm Phật là hai người bằng nhau. Cái này xin thưa quý vị, khi mà chúng ta để một cái miếng vàng ở trong cái đải bằng bố, rồi chúng ta để một miếng vàng ở trong cái đải bằng gấm, thì chúng ta thử hỏi coi, vàng là vàng, dầu để trong đải gấm, dầu để trong đải bố, cũng cái giá trị của vàng nó như vậy mà thôi. Một việc khác nữa để chúng ta nhìn thấy rõ. Một vị luân dương dầu ngồi trong nhà lá, dầu ngồi trong cái nhà tường thì cũng là luân dương cao quý mà thôi. Vậy thì cái người niệm Phật không nói xuất gia, cũng không nói tại gia, không nói là tội, không nói là phước, không nói là giữ giới, không nói là phá giới, mà người đó chí thiếp để đề xướng phát huy cái câu Nam Mô A Di Đà Phật cho sâu cho thiết, thì cả hai đều là công đức bằng nhau, chứ không hơn không kém. Cho nên cái quyền diệu của pháp môn
niệm Phật thì không thể nghĩ, không thể bàn. Vì lẽ đó cho nên trên thì độ thánh, dưới độ phàm, và độ tất cả những loài hàm thức cũng chỉ có Nam Mô A Di Đà Phật mà thôi. A Di Đà Phật. Thưa cụ, hành giả tịnh độ phải niệm Phật thế nào để đảm bảo được vãng sanh cực lạc? Một hành giả chân chính của Tịnh Độ Tông khi niệm Phật phải tin ở nơi bản nguyện Đức Phật A Di Đà. Khi niệm Phật phải có cái trái tim cầu vãng sanh cực lạc. Khi niệm Phật phải triệt để vì chúng sanh mà niệm. Khi niệm Phật mà vì chúng sanh niệm thì mới có cái trái tim đại thừa và phù hợp với cái môn tịnh độ. Và khi niệm Phật là phải buông bỏ tất cả muôn duyên thế sự trong cõi nhân gian này. Quá khứ tâm vô sở đắc, hiện tại tâm vô sở đắc, vị lai tâm vô sở đắc. Quá khứ đã qua, hiện tại là quyển, tương lai chưa đến. Hành giả niệm Phật mà được như vậy thì quả là một hành giả chân chính của niệm Phật. Thế là chúng ta là một cái người niệm Phật, chúng ta phải biết pháp môn tịnh độ giống là Đại Thừa Bồ Tát Tạng. Do đó mà khi chúng ta khởi câu niệm Phật là phải có cái trái tim thương xót rộng độ chúng sanh, phải có trái tim đó. Nếu mà niệm Phật chỉ cầu cho bản thân mình, chỉ cầu cho gia đình mình, hay là cho một nhóm người thân của mình thì cái đó chưa đủ cái chí lớn của một vị Bồ Tát đó. Thành thử ra cái người niệm Phật đó là phải biết được mình trong hiện tại đang tu cái pháp gì. Đó là pháp tịnh độ, đó là con đường đại thừa của Bồ Tát. Cho nên phải có cái trái tim lớn, nguyện lớn, hạnh lớn. Bởi vì khi ta về Tây Phương rồi còn phải trở lại cõi Ta Bà này mà cứu độ chúng sanh như Huỳnh Phật Sư đã dạy. Nam Mô A Di Đà Phật. Thưa cụ, chúng con chỉ chuyên hành một hạnh trì danh niệm Phật hay phải kiêm tu các môn quán niệm? Thưa quý vị, trong ba kinh tịnh độ thì có hai bộ Đức Phật chỉ dạy chuyên trì một hạnh niệm Phật trì danh. Đó là kinh Vô Lượng Thọ và Phật Thuyết A Di Đà Kinh. Và cái bộ kinh Quán Vô Lượng Thọ thì Đức Như Lai truyền dạy có 16 pháp quán tu. Đó là Ngài đưa đường dẫn lối cho bà Hoàng Thái Hậu Di Đề Hy tu tập. Nhưng mà thời nay đó, chúng ta ai cũng biết là căn cơ thiển bạc, nghiệp á, thì dày phúc mỏng, huệ cạn chướng sâu. Do đó cái tâm của ta thô quá, cái trí của ta kém quá, mà dùng các pháp quán tu ở trong kinh Quán Lượng Thọ hay là các pháp quán tu khác như quán Phật, như là quán tâm, như là quán các cái cảnh duyên của các cái góc độ Tây Phương, thì cái này khó mà thành tựu. Cho nên á, ngày nay đó chúng ta nên hành trì một pháp trì danh niệm Phật mà thôi. Bởi vì tịnh độ vốn là con đường tắt rồi. Nhưng mà thưa quý vị, trì danh lại là tắt hơn. Trì danh nó là tắt trong con đường tắt.
Thành ra đó, ngày nay mà chúng ta quán tu thì thứ nhất, chúng ta sẽ dễ rơi vào nơi tà kiến. Là vì chúng ta quán không đúng chính pháp, mà kinh Quán Lượng Thọ cũng từng dạy nếu mà quán đúng thì chánh pháp, mà quán không đúng là tà pháp. Và là do nơi cái tâm thô nghiệp nặng của ta, do nơi trí đức kém cỏi của ta mà ta không có thể nào dùng các pháp quán để thành tựu. Cho nên ngày nay chúng ta chỉ chuyên hành một hạnh trì danh là Nam Mô Di Đà Phật. Nhưng mà thưa quý vị, là chỉ một hạnh trì danh thì nhiếp tất cả các pháp quán tu. Chỉ một hạnh trì danh thì nhiếp tất cả những lực mật và thiền trong đó. Thì còn ngại ngùng gì mà mình phải tu các cái hạnh khác? Chỉ một hạnh niệm Phật là bảo đảm hơn hết. Bảo đảm không có bị rơi vào nơi tà kiến, mà cũng không bị rơi vào nơi ác đạo, mà thẳng đến cái con đường giải thoát thành Phật để mà hóa độ chúng sanh. A Di Đà Phật. Thưa cụ, chúng con phải niệm Phật như thế nào để an trụ chân tâm và hàng phục vọng tâm? Hành giả của Tịnh Độ Tông khi đã có đủ tín nguyện sâu thiết, bây giờ bắt tay vào việc niệm Phật, khi đó hành giả phải thứ nhất là buông xả muôn duyên. Bởi vì tất cả các pháp đều là quyển. Khi mà ta cầu giảng sanh cực lạc thì ta phải buông bỏ cõi ta bà. Cũng như mình muốn về ở bên Tây Phương thì mình phải phóng xả cái tâm ở Đông Phương của mình. Nếu mà chúng ta đó có buông xả muôn duyên thì bây giờ chúng ta mới có thể thành tựu được chánh niệm, và chúng ta mới có thể bảo đảm được giảng sanh một cách chắc chắn và cao thượng. Cái thứ gì là phải lắng nghe tiếng niệm. Hành giả niệm Phật mà không nghe được tiếng niệm, tức là vọng thức dễ phát sanh. Một khi lắng nghe tiếng niệm Phật của mình thì nhĩ căn thanh tịnh. Nhĩ căn đã thanh tịnh thì sáu căn thanh tịnh. Sáu căn thanh tịnh thì sáu thức liền thanh tịnh. Sáu thức thanh tịnh thì chân tâm thanh tịnh. Thì chân tâm thanh tịnh là pháp giới đồng thanh tịnh. Cho nên Kinh Tịnh Danh nói: dục đắc tịnh độ, đương tịnh kỳ tâm, tùy kỳ tâm tịnh tức Phật độ tịnh. Nghĩa là khi mình buông xả muôn duyên và mình lắng nghe tiếng niệm thì bây giờ tâm mình thanh tịnh. Mà tâm thanh tịnh tức là cõi cực lạc thể hiện trong lòng ta. Và thứ ba là phải chúng ta là phải tâm khẩu cùng niệm. Tâm tưởng, miệng niệm và tai nghe, ba cái này phải cho hợp nhất. Khi mà cái tâm khởi thì cái miệng niệm, hay cái miệng niệm thì cái tâm phải quân tập vào. Như thế thì không thể có vọng tâm. Như thế thì ta đã được an trụ chân tâm. Lại nữa, câu thánh hiệu Nam Mô A Di Đà Phật chính là thanh tịnh pháp thân của ta đó. Nếu ta buông xả muôn duyên mà cứ niệm niệm Di Đà thì pháp thân của ta từ từ sống lại. Giác Minh Diệu Hạnh Bồ Tát là một vị tu chứng đắc Tịnh Độ Tông. Ngài dạy chúng qua một bài sau đây: bớt một câu chuyện, nhiều niệm một câu Phật, đánh chết được vọng niệm, pháp thân ngươi hiển lộ. Khi mà ta dùng câu Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật được nối liền như tràng hạt bất ly, thì bây giờ vọng tâm không giấy khởi. Tất nhiên là ta được an trụ chân tâm, và trong đó chúng ta cũng đã hoàn toàn hàng phục vọng tâm vậy. A Di Đà Phật.
Thưa cụ, người tu tịnh độ phải dự bị thế nào khi sắp mệnh chung? Đây là câu hỏi của đạo hữu thật là rất lý thú, rất hay. Tôi có một cái người bạn, người ở chùa, cũng là một nhà sư nữa. Nhưng mà khi tôi đến, tôi thấy bệnh, tôi hỏi vậy chứ cụ, tuổi già, bệnh nặng, sức yếu như thế này thì cụ có dự bị cái con đường về của cụ chưa? Ông nói có, hàng rương sẵn, giải bô sẵn, đèn nhang sẵn, tiền bạc sẵn. Thì tôi nằm xuống, đệ tử tôi nó cứ lo liệm chồn. Tôi cười. Thưa quý vị, dự bị cho một hành giả trong cái giờ phút mà mình biết rằng mình không thể sống. Một người tu chân chính của Tịnh Độ Tông, sau khi đã phát nguyện cầu sanh cực lạc, thì cũng phải có thêm một cái tâm nguyện là buông bỏ ta bà. Cho nên khi mình biết rằng mình không thể sống được, mình biết rằng rồi đây mình cũng phải ra đi và biến mất, cũng như bao nhiêu người ra đi biến mất theo cái chủ xích của vô thường, thì bây giờ hành giả đó, cái dự bị thứ nhất là buông xả ráo muôn duyên thế sự. Đời phải nhìn là mộng quyển, đời phải nhìn là vô thường, đời phải nhìn là vô ngã. Vô thường, khổ và vô ngã, chúng ta buông xả hết muôn duyên. Đó là dự bị thứ nhất. Dự bị thứ nhì là hãy dặn dò cái người có trách nhiệm để giữ cho mình đúng với cái quy cách của một người tu tịnh độ, để mình có thể được giảng sanh về có cực lạc. Cái dự bị thứ ba là hãy luôn luôn niệm Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật. Khỏe cũng niệm, mệt cũng niệm, đau cũng niệm, không đau cũng niệm. Bây giờ chúng ta không còn nghĩ đến một việc khác. Niệm như vậy, tiếp nối như vậy cho đến cái hơi thở cuối cùng, thì tất nhiên hành giả đó chắc chắn là được Đức Phật A Di Đà nhiếp thọ về cõi Tây Phương cực lạc. Đức Thầy có dạy cho cụ Hầu Phỉ như thế này. Thầy nói này Hầu Phỉ, cái người tu tịnh độ lúc mà gần mệnh chung đó mà có niệm Phật là người đó được giảng sanh chắc chắn. Chúng ta thấy rằng nếu mà chúng ta dự bị những vật chất thì để làm gì? Chúng ta phải dự bị đời sống tinh thần của mình. Suốt cuộc đời tu, chúng ta phải buông bỏ hết tam giới để chúng ta hướng cầu cực lạc Tây Phương, đồng thời niệm hồng danh Nam Mô A Di Đà Phật. Tin rằng vừa dứt hơi thở cái sắc thân tứ đại ngũ uẩn này, thì ta sẽ tiếp nối cái hơi thở của liên hoa hóa thân. Vừa từ giả người thân ở ta bà, thì ta cũng được các vị Bồ Tát, đặc biệt là Quán Thế Âm Đại Thế Chí Bồ Tát xoa đầu ta mà bảo rằng ngươi đừng sợ hãi, ngươi đã được về thế giới của Đức Phật A Di Đà. Nếu mà chúng ta được cái tư tưởng như vậy, được tinh thần như vậy, thì trăm người tu, ngàn người tu, muôn ức người tu tịnh độ là đều được giảng sanh hết. Bằng như chúng ta sợ hãi quá, lo lắng thì sức khỏe quá, chịu đựng không nổi về cái nghiệp báo đau nhiều quá, chịu nổi rồi phải bằng mọi cách làm cho mình sống, làm cho mình khỏe. Nhưng thưa quý vị, hoàn toàn thất vọng. Hoàn toàn thất vọng. Chúng ta không bao giờ có thể đi ngược lại thời gian. Chúng ta cũng không bao giờ cãi lại cái số vô thường đã định. Chúng ta cũng không bao giờ tái tạo lại được những gì mình không muốn, mà mình phải chấp nhận để cho nghiệp báo nó đưa mình đi ra ở nơi một thế giới khác.
Như vậy thì cái dự bị của người tu tịnh độ, tôi xin lưu ý quý vị là thứ nhất là buông xả muôn duyên, thứ nhì là phải hướng cầu Đức Phật A Di Đà tiếp dẫn, thứ ba là phải niệm Nam Mô Phật, Nam Mô Phật nối liền không dứt. Đó là sự dự bị của một kẻ chân tu tịnh độ. A Di Đà Phật. Thưa quý vị đạo hữu, đây là cái thì giờ hữu hạn quá, chúng ta sẽ gặp lại ở nơi cái cơ hội khác, và ngày nay chúng ta tạm chia tay. Và trước khi dứt lời thì tôi xin cùng với quý vị đạo hữu là chúng ta gặp Phật đã là viên mai rồi, chúng ta lại phát tâm tu nữa là một cái hạnh ngộ rồi. Bây giờ có một điều là chúng ta phải là quyết chí tu tịnh độ cho đến cái ngày được giải thoát giảng sanh, để chúng ta tiếp nối lửa hương Phật Đà hầu đền Phật ân công đức. Đó là lời nhắn gửi cuối cùng của tôi. Và xin quý vị khi về, quý vị hãy suy gẫm lại, quý vị hãy nỗ lực hành trì trên cái con đường giải thoát tịnh độ tông để đền ơn cho Huỳnh Phật sư tôn kính. Nam Mô A Di Đà Phật. Mạt pháp phần nhiều lắm nạn tai, người tu gặp chướng ngã lăn hoài. Nếu không tịnh pháp làm phương hướng, tà quá yêu ma hại có ngày. Nam Mô A Di Đà Phật. Kính chào tất cả quý vị.